Đi đâu đây? Hai chị em đi đâu chơi đây? Đi đâu cơ? Tôi đi nước Hà Lan. Xin chào tất cả mọi người, hôm nay mình và gia đình sẽ cho Té đi công viên nước Hà Lan. Té chọn mọi người đi. Xin chào mọi người. Đây, công viên nước Hà Lan ở Hải Dương. Các bạn nào ở Hải Dương biết ngay mà, đúng không? Đây là chỗ mua vé, đã mua vé. Không, mặc ngại mà. Đi. Đi bơi đi. Đám tàu lên trên đây nào. Hai chị em rất nhau ra. Mẹ này. Đấy, không biết bơi phải theo phao này. Ê, sướng đi. Chỗ này là 1m3. Độ sâu 1m3. Ninh. Sợ, sợ. Đấy, sợ. Sợ chim nhím. Cái tàu này, lúc giữa 2m4 nè. Nguy hiểm ấy. Đi không? Không biết bơi. À một số? Không sợ. Không sợ à? Chắp à? Chắp à? Chắp à? Đây là bể này lớn, còn đâu dưới kia là bể trẻ con. Ôi, mẹ nhún lên tí với mọi người. Bơi bơi dài cơ, mẹ bơi dài con xem mà. Em làm gì đấy? Làm gì đấy? Ninh bơi đi. Không biết bơi. Em ơi. Nào. Đấy chưa, tay biết bơi chưa? Bơi đi Đính. Ơ gì á? Ở clip trước anh đăng là nhiều người bảo là nhận làm anh rẻ lắm ấy. Bơi đi cho mọi người xem đi. Em rẻ. Em rẻ. Bơi cho mọi người xem. Đấy đấy, ủa, môn thể thao mạo hiểm mũi rồi. Chật cái đu kia xuống. Đấy vẫn còn bao người chờ kìa. Bơi em không? Đâu bơi bỏ té đâu. Hả? Bơi đi đấy, bơi đi. Bơi. Bơi xem nào. Bơi đi. Thích không? Ơi. Mượn cho mượn áo phao. Mượn áo phao bơi. Đây em mượn áo phao. Bây giờ. Bơi giỏi thế. Gì vậy? Đấy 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 đấy. Ui giời. Ui. Đùa, đu con biết bơi đâu. Biết bơi đâu, đu chỗ kia 2m4 mà. Ngày xưa biết bơi, giờ không biết bơi. Ơ, cũng bơi được này. Ơ, cũng bơi được này. Thật đấy, ơ mẹ cũng biết bơi này. Đạp vào tay. Đau không? Bơi. Đấy, tới bơi này. Bé em bé nhá, dễ bé gì bé em bé này. Chỗ kia có sâu không nhỉ? Đánh không? Đó, bám vào thấy em bơi. Không thể bơi ra được. Té thích không? Mua xong 3 cánh hay 5 cánh cho luôn. Đây hôm nay thích không? Không có mang khăn lau đi để lau đầu. Quần của mình chứ hóa chứ mà lau. Lúc về tắm lại thôi. Giờ đi về đây. Bye bye các bạn, tạm biệt các bạn nhé. Bye bye. Ui, tai nạn này, đi về trên đường về gặp tai nạn này. Đâm nát bét giải phân cách này. Ui giời ơi. Cảnh sát đứng đầy đường. Vâng. Ôi. Xe công, à, xe công luôn nhé. Xe công đông. Xin chào các chú công an. Xe cứu hộ giao thông. Ui giời, khỏe. Mất lái rồi. Mất lái.